Chính cái bài hát về mẹ của ca sĩ Randy và những giọt nước mắt của những người mẹ già đang lẳng lặng suốt cả cuộc đời tìm con đã ám ảnh mình trong suốt 5 năm qua. Đó là lý do mình cùng team của mình đã âm thầm giúp ca sĩ Randy tìm mẹ và giúp những người mẹ có con lai Mỹ trước đây tìm lại con của mình. Từ cái thông tin ca sĩ Randy trên các cái hệ thống truyền thông báo chí và từ những cuộc phỏng vấn của những người mẹ lạc con, mình đã chọn lọc ra những bà mẹ có một số nội dung tương tự với câu chuyện của Randy. Team của mình bắt đầu từ nơi ca sĩ Randy xuất phát. Căn cứ vào cái thông tin của ca sĩ Randy công bố trên truyền thông và một số cái thông tin mà ca sĩ Randy nói riêng với mình, với một số thông tin mà mình khai thác từ bà Phượng, thì mình thấy hai thông tin này chính xác đến 90%. Về thời gian sinh, địa điểm cho, tuy chỉ mỗi người hiểu một khác, mình sẽ giải thích cho các bạn hiểu nhé. Bà Phượng á, giờ bà lớn tuổi rồi nhưng bà chỉ nhớ cái địa điểm bà sinh là ngay cái bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Nhưng thực ra cái bệnh viện ở ngay Đa khoa Đà Nẵng đó, trước giải phóng á, là ở đó có một cái bệnh viện của nhà dòng Paulo đó các bạn, một cái bệnh viện sinh, cái phòng sinh giúp cho những người mà nghèo á, mà không có tiền á, vào đó sinh đẻ và được các sơ nuôi dưỡng. Thì cái bệnh viện nó nằm ngay góc của bệnh viện Đa khoa bây giờ đó. Giờ là hiện nay là cái trung tâm tim mạch của thành phố Đà Nẵng đó các bạn. Thì cái bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng á, theo mình biết á, thì năm 1945 á, Pháp xây dựng bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng tại bây giờ là cái trường trung cấp y tế Trung ương 2 đó các bạn, nằm ở đường Hùng Vương các bạn. Từ năm 1945 đến năm 1965 á, cái bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng nằm tại cái đường Hùng Vương. Năm 1965 á, chính phủ Đức nó mới tài trợ cho một cái bệnh viện dã chiến rộng tới 5 hectare, nằm ngay cái vị trí của bệnh viện Đà Nẵng và bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng bây giờ đó. Nhà dòng Paulo á, thì có mở một cái bệnh viện tư ở đây để giúp người nghèo. Cho nên khi bà Phượng vào đây sinh, mà giờ bà lớn tuổi rồi, bà cứ ngồi bà nghĩ rằng là bà sinh tại bệnh viện Đa khoa, nhưng thực ra lúc đó là sinh tại bệnh viện Paulo, nằm ngay trong khuôn viên của bệnh viện Đa khoa bây giờ. Thông tin Randy đưa lên công chúng á, thì nói rằng anh sinh ra tại bệnh viện Paulo, nay thuộc là bệnh viện Hải Châu, là sai. Bệnh viện Paulo lúc đó nằm ngay trong khuôn viên của bệnh viện dã chiến của Đà Nẵng lúc đó, tức là vị trí của bệnh viện Đa khoa bây giờ. Còn cái bệnh viện Hải Châu trước năm 1975 á, là bệnh viện tư, chỉ có nhà giàu mới vào đó sinh đẻ nha các bạn. Cho nên bà Phượng chắc chắn sẽ không được vào đây sinh đẻ. Thông tin mình đã kiểm chứng qua các sơ và những người mà bác sĩ cũ ở tại thành phố Đà Nẵng, khi mình đi thu thập thông tin để tìm kiếm mẹ cho ca sĩ Randy. Do vậy, việc ca sĩ Randy nói sinh ở tại bệnh viện Hải Châu thì có thể là anh đã hơi bị lầm một chút, nhưng thực ra là ngay cái bệnh viện Paulo đó là nằm ở ngay bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Còn trại mồ côi Thánh Tâm á, là không phải nằm ở đường Yên Bái của thành phố Đà Nẵng nha các bạn. Trại mồ côi Thánh Tâm nằm bên quận 3, bên biển đó, bên đền Đức Mẹ sau biển bây giờ đó các bạn. Đó. Cho nên việc anh được trong giấy tờ anh nó là cho vào cái trại mồ côi Thánh Tâm. Còn bà mẹ thì bà nói là tôi cho con vào ở cái trại Đức Mẹ sau biển ở bên quận 3. Thì hai trại mồ côi này là một nha các bạn. Cho nên thông tin về trại mồ côi là chính xác 100%. Bà Phượng thì bà đặt con là Lê Anh Tuấn, còn hồ sơ của Randy là Trần Quốc Tuấn. Hai cái trùng nhau tên Tuấn thôi. Còn không biết vào trong nhà dòng có đổi họ không thì cũng chưa biết nữa. Vậy là địa điểm sinh này, địa điểm cho và nhận này, tên này trùng với nhau.
có 3 cái trùng khớp với nhau. Do vậy giờ chỉ chờ kết quả xét nghiệm ADN. 5 ngày này có kết quả nha các bạn. Đã gửi rồi nhé, mà mình chở bà trực tiếp lên đó nhé, các bạn yên tâm. Chứng cứ khoa học là kết quả cuối cùng, chính xác hay không chính xác. Mình cũng cầu nguyện ơn trên phù hộ cho họ là mẹ con của nhau, để bù đắp lại những tháng ngày họ đau khổ. Thực tế thì trong thời gian vừa qua mình có khoảng 100 bà mẹ gửi hồ sơ cho mình, và họ nghi rằng ca sĩ Randy là con của họ. Nhưng qua thanh lọc thì mình thấy có nhiều cái cũng lờ mờ lắm. Hiện nay nó có 5 cái bộ hồ sơ có thông tin gần giống với thông tin mà ca sĩ Randy đưa lên công chúng nha các bạn. Thì do dịch bệnh nên mình cũng chưa đi làm, mình chờ đến nó đi lại được rồi thì mình sẽ cử cái team của mình đi phỏng vấn, rồi đi lấy cái mẫu DNA. Thì biết đâu được bà Phượng không đúng thì còn 5 bà mẹ nữa đang chờ nha các bạn. Mình sẽ lần lượt mình xét nghiệm DNA các bà này để tìm con cho các bà. Và kết quả mà cái mẫu DNA á, mình sẽ gửi qua cái hội con lai Mỹ ở bên Mỹ á, để họ tìm coi có anh nào là con của họ không nha các bạn. Trong thời gian vừa qua thì có nhiều anh chị em lai đang sống ở tại Mỹ đó, ở trong từng sống ở tại cái trại mồ côi Thánh Tâm Đà Nẵng. Họ gửi thư, email, nhắn tin cho mình, nhờ mình quay lại cái cảnh của cái trại mồ côi Thánh Tâm trước đây. Thì luôn tiện đây á, mình quay lên chủ yếu cho mấy anh kia xem, nhưng đồng thời mình cũng cung cấp một số thông tin cho các bạn biết, và thậm chí ca sĩ Randy biết được rằng cái trại mồ côi Thánh Tâm nó nằm ở đâu nha các bạn. Qua tìm hiểu từ các giáo dân khu vực này thì mình được biết trước năm 75 tại vị trí này có một cái trại mồ côi nuôi rất nhiều trẻ em mồ côi, đặc biệt là những trẻ em mồ côi lai Mỹ. Trại mồ côi này được lập ra bởi các sơ sống trong nhà dòng Paulo này nha các bạn. Nhà dòng này hồi xưa rộng lắm, cũng phải mấy hecta. Nhưng sau khi chính quyền thành phố Đà Nẵng quy hoạch lại thì ngay cái trại mồ côi này trở thành cái mặt tiền của đường biển, hướng ra biển. Theo sự thống nhất giữa chính quyền thành phố Đà Nẵng và giáo hội thì ngay cái vị trí cái trại mồ côi Thánh Tâm này bây giờ xây lên một cái đền thờ Đức Mẹ, hay giáo dân hay gọi là cái đền thờ Thánh Gia, gồm thờ Đức Mẹ Maria, Thánh Cả Giuse và Chúa Giêsu. Cái đền thờ này rất là linh hiển nha các bạn. Mọi người dân, giáo dân hay là những người lương dân đến đây xin ơn đều được Đức Mẹ Maria và Thánh Cả Giuse cũng như Chúa Giêsu ban ơn. Minh chứng cho việc này, trên dọc cái bờ tường xung quanh cái đền thờ Đức Mẹ này có hàng ngàn cái bảng của giáo dân và lương dân khắc xin tạ ơn Chúa, tạ ơn Đức Mẹ Maria hoặc là tạ ơn Thánh Cả Giuse. Rõ ràng đền Đức Mẹ sao biển tại Đà Nẵng cực kỳ linh hiển. Mình thì không theo đạo nào, nhưng mình nhớ lời của Chúa nói rằng phúc cho ai không thấy mà tin. Niềm tin của con chữa lành con. Đó là hai câu mà lời của Chúa mà mình nhớ nhất. Cái đền thờ Đức Mẹ sao biển tại Đà Nẵng bây giờ là một trong những điểm hành hương miền Trung của giáo dân khắp cả nước nha các bạn. Khi họ tới Đà Nẵng, họ đều đến đây chiêm bái, xin ơn Thiên Chúa, Đức Mẹ Maria và Thánh Cả Giuse. Họ có thể đến đây, sau đó họ đi lên Đức Mẹ Trà Kiệu ở Duy Xuyên, Quảng Nam nha các bạn. Hoặc là người ta ra cái ngoài Quảng Trị là Thánh Địa La Vang đó các bạn.
là 3 trung tâm hành hương nổi tiếng ở miền Trung này mà bất cứ giáo dân nào cũng biết. Đó. Hồi xưa là cái trại trẻ mồ côi, bây giờ là đền thờ Đức Mẹ Sao Biển. Mình tìm hiểu thì mình được biết là Đức Mẹ Sao Biển là cái vị thánh bảo trợ cho người dân ven biển nha các bạn. Giống như một ngôi sao dẫn đường cho những ngư dân trên biển vậy đó, bảo bọc những người theo đạo và những người lương dân sống quanh các cái vùng biển. Ý nghĩa của cái Đức Mẹ Sao Biển là vậy. Cái nhà dòng Thánh Paulo này á, là có 2 địa điểm. Một là địa điểm ở đây, 2 là một cái địa điểm ở bên Yên Bái. Thì bên Yên Bái á, bên cái đường Yên Bái thành phố Đà Nẵng á, bây giờ là cái trung tâm nơi đó các sơ đang tu tập ở bên đó. Còn ở cái chỗ cái vị trí này á, là chỗ Đức Mẹ Sao Biển này á, là để dành cho các sơ nghỉ hưu đó, về nghỉ ngơi an dưỡng ở đây. Sau khi quy hoạch thì cái nhà dòng Paulo này á, cũng rộng khoảng hơn hectare nha các bạn, rộng lắm. Trong này giờ đang mở những cái trường dạy cho trẻ em câm điếc này, dạy cho các trẻ em tự kỷ này, rồi một số cái khu vực thì cho người ngoài người ta thuê, rồi mở trường để dạy cho mẫu giáo cho các em nhỏ ở trong khu vực này. Theo các sơ ở đây nói lại thì cả 2 cái địa điểm mà cái nhà dòng Thánh Paulo này ở Đà Nẵng, ở bên Đà Nẵng, ở bên trung tâm Đà Nẵng và ở ngay cái khu vực Ngũ Hành Sơn này, hiện nay có khoảng chừng gần 500 sơ đang sống làm việc ở trong này. Cái nhà dòng Thánh Paulo này ở tại Đà Nẵng đã được lập đến nay khoảng gần 60 năm rồi nha các bạn. Rất là lâu. Mà tôn chỉ hoạt động của cái nhà dòng Paulo là tập trung về giúp những người nghèo khó này, những người bị xã hội bỏ rơi này, những người già này không có nơi nương tựa, những trẻ mồ côi, chăm sóc về y tế và giáo dục. Đó là mục tiêu mà cái dòng Paulo theo đuổi từ khi thành lập cho đến bây giờ. Video clip cũng quá dài rồi cho nên mình dừng đây. Hôm nay thì mình luôn tiện mình nói sơ sơ về cái đền Đức Mẹ Sao Biển cho các bạn biết luôn, thông qua cái việc là mình đang nói chuyện đến câu chuyện của ca sĩ Randy. Đồng thời qua cái video clip này mình cũng để cho các bạn là con lai Mỹ á, hiện đang ở bên Mỹ á, yêu cầu mình làm clip á, thì mình nói luôn 2 trong 1 luôn để cho các bạn tiện theo dõi câu chuyện. Nơi đây, ngay đền Đức Mẹ Sao Biển Đà Nẵng bây giờ, trước đây là trại mồ côi Thánh Tâm. Người dân Đà Nẵng hay gọi là trại mồ côi Sao Biển. Chào các bạn nhé. Chúc các bạn bình an, hạnh phúc. Cho mình xin một sub, một like, một share để kênh phát triển. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.